Xin chào tất cả anh em. Chúc anh em một buổi tối biết được nhiều các cái thông tin về máy móc, kỹ thuật nông nghiệp. Và chúc anh em khi mà dùng máy thì người khỏe, máy khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Thưa anh em, rất vui vì hôm nay Mạnh lại được ngồi cùng với anh em vào 8 giờ 30 phút tối. Và thưa anh em, tất cả những buổi phát trực tiếp vào 8 giờ 30 phút tối, Mạnh sẽ dành phần lớn thời gian để chia sẻ các cái kinh nghiệm sửa chữa, bảo dưỡng và sử dụng máy nông nghiệp, máy kéo, máy gặt, máy cấy cho anh em như thường lệ. Và thưa anh em thì Mạnh sẽ đọc tất cả các cái câu hỏi về bình luận cũng như là các cái câu hỏi về máy móc của anh em từ trên xuống dưới, để cho anh em khi mà anh em nào bình luận trước thì sẽ được đọc và sẽ được trả lời trước, để anh em biết rằng mọi cái bình luận của anh em đều được xử trí một cách công bằng và không có sự lựa chọn, cũng như là tất cả những cái góp ý của anh em đều là những điều mà rất quan trọng trong những buổi phát trực tiếp của Mạnh. Và rất cảm ơn anh em một lần nữa đã tham gia cũng như là gửi các cái câu hỏi và bình luận trong những cái buổi phát trực tiếp của Mạnh. Và Mạnh xin thông báo với anh em là Mạnh sẽ chuyển các cái thời gian, Mạnh sẽ chuyển thời gian phát trực tiếp vào, thay vì tối thứ năm thì Mạnh sẽ chuyển sang tối thứ sáu để cho anh em có nhiều thời gian hơn. Bởi vì thường là thứ sáu máu chảy về tim, nên là chúng ta thường là sẽ sắp xếp được cái thời gian nó tốt hơn để có thể xem các cái buổi phát trực tiếp, và đặc biệt là nghe những cái tư vấn cũng như là nghe rất nhiều các cái thắc mắc câu hỏi của rất nhiều anh em, để chúng ta có thể lường trước được những cái vấn đề về hư hỏng cũng như là các vấn đề thường gặp trên máy móc của anh em, làm sao đó để anh em có thể luôn luôn giữ cho cái máy móc hoạt động một cách xuôi xoát, và đặc biệt là chúng ta nắm được các cái vấn đề cơ bản trên cái máy, thì chúng ta làm chủ được kỹ thuật của cái máy thì cái máy của chúng ta nó sẽ phục vụ chúng ta được nhiều hơn. Và mong làm sao đó để anh em có thể làm chủ được và chủ động xử lý mọi vấn đề, và đặc biệt mà anh rất là mong anh em có thể điều chỉnh trước khi nó hỏng. Đó mới là một cái mục tiêu lớn của những buổi phát trực tiếp trên kênh Kỹ thuật Máy KTM. Quay lại câu chuyện hôm nay thì xin chào anh Tuấn Vũ. Anh Tuấn Vũ gửi lời chào tất cả anh em thợ máy. Xin chào anh Bảo Sáng. Anh cho em hỏi máy gặt DC70 của em đang chạy tuột số 1, 2 là hỏng gì nhiều ạ? Ý của bạn Bảo Sáng là đang chạy tuột số 1, 2 tức là nhảy số 1 và số 2, tức là số L và số M. Thì thưa với anh em là khi mà nó nhảy cái số 1 và số 2 ấy, thì chắc chắn là chúng ta phải kiểm tra từ bi này, trục. Thì bi, trục là hai cái đầu tiên, trục can lưa và trục của cái bánh răng 3 tầng cũng như 3 bánh răng tầng HLM. Và ngoài ra chúng ta kiểm tra thêm cái càng cua, nếu nó mòn quá, cái càng cua ấy, cái bề dày của càng cua nó mòn quá thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến việc nhảy số. Ngoài ra thì chúng ta phải quan tâm thêm là lò xo, bi mà cái chốt của cái càng cua nó thò ra thụt vào ấy. Thêm một thứ nữa chúng ta cần phải kiểm tra và soi kỹ nó, đó là cái khớp, cái trục khớp của cái càng cua. Cái trục khớp của càng cua mà khi mà nó cái trục 5 khớp ấy nó cắm vào cái hộp số, nó có lắc hay không, cái lỗ đấy nó có lắc hay không. Nhiều anh em dùng nó quá lâu rồi, cái lỗ trên cái lốc nhôm ấy, nó lỏng rồi, cái trục nó lắc thế này thì đâm ra cái càng cua nó bị sẹo, nó cũng sinh ra nhảy số. Và một điều đặc biệt là anh em phải căn cứ cho nó chuẩn với cái tiêu chuẩn của các cái vị trí của các cái bánh răng đó, làm sao cho nó đúng, làm sao cho nó theo tiêu chuẩn của sản xuất. Thì thưa anh em là các cái căn cứ thì cũng như là cái sơ đồ số thì luôn luôn có trên cái website kỹ thuật máy.vn hoặc là phụ tùng kubota.vn. Anh em có thể vào đó, vào phần anh em vào phần
kỹ thuật máy, cách sửa chữa máy để anh em biết được cái tháo lắp cũng như là cái sơ đồ của nó để lắp cho nó đúng. Rồi một phần không thể thiếu đó là bánh răng. Nếu bánh răng mà nó bị sẹo, nó bị chéo quá nhiều thì đó cũng là một phần mà làm cho chúng ta sẽ bị hỏng bị lỗi cái nhảy số 1, số 2, tức là số M và số L của anh em. Và chúc cho bạn tìm được cái lỗi một cách chính xác nhất. Nhớ là xem kỹ tất cả những cái vấn đề mà Mạnh vừa nói, để tránh trường hợp là chúng ta tháo ra xong rồi xem nó vội vàng và nó làm cho cái việc sửa chữa nó không được hoàn hảo, lắp vào rồi lại tháo ra thì nó rất là mất công, mất thời gian. Bạn Bảo Sáng nhá. Xin chào Mai Nguyễn. Anh Mạnh ơi, máy cày của em lại có khói màu đen ra đường hơi thừa là sao vậy? Trời ơi, máy của bạn mà có khói đen ra đường hơi thừa thì rất là căng. Thật sự căng, cứ có khói trên đường hơi thừa là đã có vấn đề về hơi rồi, về xi măng, về piston rồi. Chứ không phải là dừng lại ở cái câu chuyện là nhiên liệu hay là kim phun hay bơm có áp nữa, mà nó phụ thuộc vào piston và xi măng và nòng xi lanh. Cái đó là gọi là hơi đấy. Thì mình nghĩ là đã ra đường hơi thừa là chắc chắn là xuống hơi. Piston, xi măng, xi lanh là kém rồi bạn nhé. Chắc là phải nhờ thợ động cơ đến kiểm tra kỹ cho bạn. Rồi xin chào Thắng Hoàng. Thưa anh em là Mạnh sẽ trả lời các cái câu hỏi cũng như là tương tác trên hệ thống kênh YouTube Kỹ thuật máy KTM, và Mạnh cũng đồng thời là phát trực tiếp trên tất cả các cái mạng xã hội mà tài khoản KTM Kỹ thuật máy, để cho anh em khác có cơ hội để nghe được. Và nếu như anh em nào mà chưa được Mạnh đọc cái câu hỏi thì cũng hết sức thông cảm cho Mạnh, bởi vì là các cái câu hỏi kỹ thuật thường là phải nói rất là kỹ, làm sao đó để cho anh em hiểu thì chúng ta mới làm nó mới chuẩn được, tránh trường hợp là tháo ra lắp vào rồi làm mãi không được là một, thứ hai là nó lại bò lành nó lại thành bò què, thì nó rất là phiền phức cho anh em, và nó mất những cái giá trị của những cái lời tư vấn, thì nó sẽ là rất là lãng phí về nhân lực và vật lực là như vậy. Rồi xin chào Thắng Hoàng, xin chào Nông Thắng. Anh ơi, sử dụng boe nhớt với boe khô thì cái nào ok hơn? Nông Thắng ơi, thật ra là hai cái đó sẽ không có cái so sánh sự hơn và kém. Boe khô cũng như boe ốp nhớt ấy, nó đều là boe, và Mạnh giải thích kỹ hơn về boe khô và nhớt. Boe khô tức là cái lõi lọc giấy mà anh em hay thấy là lấy ra thổi. Rồi boe nhớt là loại boe mà nó có cái đường hút nó đi qua cái màng nhớt và nó ngược vào trong buồng đốt. Thì thưa anh em là đối với những cái máy ấy, nó tùy theo cái cách thiết kế định vị của các cái nhà máy cũng như là các cái máy, thì người ta sẽ đưa ra cái phương án là boe nhớt hay là boe khô. Nhưng mà Mạnh thấy những cái máy có cái công suất lớn thì thường là người ta sẽ đưa boe nhớt vào đó, hoặc là có những cái máy mà có nòng xi lanh lớn nhé, thì họ sẽ sử dụng phương án thiết kế bằng boe nhớt. Thế thì nó khác nhau ở chỗ nào? Boe khô thì gió nó vào nó không phải đi qua các cái hệ thống nhớt hay màng nhớt gì cả, mà nó cứ thế nó vào thôi, Rồi đối với cái boe khô thì nó không đi qua màng nhớt, nên là nó không mang hơi nhớt vào trong piston, vào trong xi lanh. Thì đương nhiên là mọi người biết là nhớt vào trong cái hơi nhớt vào trong piston xi lanh thì nó cũng sẽ có một cái phần nào đó nó có thể bôi trơn được cái piston, cái xi lanh. Rồi boe nhớt ấy thì nó đi xuống và nó lắng các cái cặn bẩn ở trong nhớt, ngưng ở nhớt ấy, nó sẽ có cái tác dụng là làm cho cái khí
của chúng ta khi mà đi vào nó gọi là được sạch sẽ hơn, và cái lượng khí nó cũng nó sau khi mà đi qua boe, cái boe e nhớt đấy nó sẽ không bị nói thế nào, nó sẽ được nhiều hơn, nó sẽ cái lượng khí nó đi qua nó sẽ thông thoáng được nhiều hơn, và nó không bị làm móp cái boe, móp cái lọc khí. Nếu như trong trường hợp lọc khí nó có hiện tượng là tương đối tắc thì nó không làm móp, và đặc biệt là nó sẽ làm bôi trơn cái hệ thống nòng xi lanh. Với cái nòng xi lanh lớn thì cái lực ma sát nó lớn hơn, nên là nó cần phải đi qua nhớt để cho cái không khí nó được mang một chút hơi nhớt đi để nó bôi trơn cái hệ thống su páp rồi hệ thống nòng xi lanh. Có vậy thôi, chứ còn nó sẽ không có sự khác nhau nhiều về cái công dụng cũng như là tính chất sử dụng. Có nhiều máy có thể là 100 HP nhưng mà có đơn vị thì người ta thiết kế là boe khô, nhưng có đơn vị boe nhớt, thì hai cái đó Mạnh cho là nó không có cái sự khác biệt lớn về cái tuổi thọ, độ bền. Đó, còn tùy vào cái độ nén này, tỷ số nén, rồi còn đường kính xi lanh piston nữa bạn nhé. Nên là nếu như cái máy đó nó ok, mình thấy ưng và tình trạng nó còn tốt thì chúng ta cũng đừng ngại ngần để có thể quyết. Rồi đó là câu hỏi của bạn Nông Thắng. Xin chào Lích Nguyễn, anh cho em hỏi máy DC 105 giá sao vậy? Bạn Lích Nguyễn ơi, Mạnh chưa nắm được cái giá của DC 105 nhé. Rồi Mạnh sẽ tìm hiểu và có thể trả lời trong các cái buổi phát trực tiếp tiếp theo. Xin chào Nguyễn Chuẩn. Em Mạnh cái gì? MC em Mạnh. Chào mọi người, chúc mọi người buổi tối vui vẻ. Nghe em Mạnh tư vấn kỹ thuật máy. Cảm ơn anh Nguyễn Chuẩn rất là nhiều. Xin chào Xuân Đương Nguyễn. Anh cho em hỏi vỏ hộp số DC70 hãng có sơn không vậy? Em thấy thợ hãng lắp cho ông anh thấy nó trắng tinh, không sơn gì cả. Xuân Đương Nguyễn này, đúng là vỏ hộp số không có sơn gì hết bạn nhé. Vỏ hộp số là không có sơn bất cứ một cái gì cả. Rồi, xin chào Hoàng Long Nguyễn, em muốn mua cái mui của máy Janma có không anh? Máy Janma bao nhiêu? Là thường là có, bạn có thể truy cập vào website phụ tùng janma.vn để bạn xem tất cả các cái hệ thống kỹ thuật cũng như là phụ tùng của nó. Rồi, xin chào Tuấn Trần. Xin chào Hoài Nguyễn. 4018 dẫm côn vào số nhã nhẹ, côn kêu cực, nghe như trong hộp số là bị sao vậy? Bạn Hoài Nguyễn ơi, nhã nhẹ côn kêu cực nghe như trong hộp số đó là cái đơn giản thôi, nó chỉ là cái độ dơ của cái trục A cơ và bánh răng trong số thôi. Đó là kêu của bánh răng cũng như là trục thôi, chứ nó không có, bạn nghĩ là chưa có vấn đề gì. Thường là cái máy 4018 nó sẽ kêu như thế, khi mà nhã nhẹ mà cảm nhận thì nó sẽ thấy nó kêu. Rồi, xin chào Sọt Rác Cảm Xúc. Cho em hỏi cách thay phớt cần tiến lùi của 4018. Bạn ơi, cần tiến lùi của 4018 ấy thì bạn đóng cái chốt cuộn ra, xong rồi bạn cạo cái cái ống nối ra. Đấy, vào cái ống nối ra và cậy cái gioăng xỉ, thật ra nó chỉ là cái gioăng xỉ thôi. Đấy, xong rồi móc cái gioăng xỉ ra là thay được bạn nhé. Đối với 4018 thì chỉ cần làm như vậy là thay được. Nhưng mà Mạnh cũng thông báo cho bạn là để mà vam được cái càng đấy, gọi là vam được cái càng này cũng hơi bị khoai, phải có sự kiên trì và có mẹo thì mới làm được. Tùy tình huống để đưa ra phương pháp thôi. Rồi, đó là câu hỏi của Sọt Rác Cảm Xúc. Và Mạnh xin phép anh em là chào các anh em ở bên KTM Kỹ thuật Máy. Xin chào Cương Phạm Anh, Vĩnh Hoàng, Nguyễn Ngọc Hân. Xin chào Nguyễn Ngọc Hân. Xin chào Thái Hòa. Xin chào Vĩnh Hoàng, Nguyễn Ngọc Hân, Vũ Thức, Ben Nguyễn.
Rồi, cảm ơn các anh em đã. Xin chào Trần Công Thành, Cương Phạm, Lê Cương, Nguyễn Ngọc Hân. Và thưa anh em là Mạnh phát trực tiếp trên cả cái hệ thống của Facebook, nên là để cho anh em nào mà không có YouTube thì có thể nghe, nhưng mà Mạnh sẽ trả lời các cái câu hỏi của anh em mà bình luận trên YouTube KTM Kỹ thuật Máy. Nên là anh em hết sức thông cảm, và nếu như mà có thời gian thì có thể bật để nghe những cái thắc mắc của anh em, vấn đề của anh em đang gặp, và những cái tư vấn của Mạnh xem nó có đúng không và có áp dụng được cho anh em không. Thì điều đó cũng là một cái điều mà Mạnh nghĩ rằng nó sẽ có lợi cho anh em rất là nhiều. Xin chào Viễn Sô Thị. Anh Mạnh ơi, cho em hỏi, em dùng máy cày Iseki của em số 4 tiến, nó hú và lùi không hú, là vì sao ạ? Em cảm ơn. Số 4 tiến nó hú và lùi không hú là vì sao? Bạn ơi, thế thì cũng không khó để đoán. Đó là tiến mà hú số 4 mà lùi không hú thì tức là số 4 của bạn chưa vấn đề gì. Nhưng mà các cái tầng tiến và tầng lùi của bạn đang có vấn đề. Cái số tiến là số lùi ấy, bánh răng tiến và bánh răng lùi của bạn trong cái hệ thống bánh răng đấy đang có vấn đề. Đặc biệt là bánh răng tiến nó đã có cái hiện tượng mòn nhiều, nên là nó cộng hưởng và nó kêu. Còn khi bạn lùi không có vấn đề gì thì tức là cái số 4 của bạn và các cái số bánh răng nó liên quan đến tầng lùi nó không vấn đề gì. Đó, nó chỉ là bánh răng tầng tiến nó bị lỏng thôi bạn nhá. Thì đó là một cách để chúng ta tìm cái bệnh của những cái máy mà nó bị hú số này số kia. Chúng ta phải thử từng số một, từng cái tốc độ một, chúng ta đi tiến đi lùi nhanh hay chậm như thế nào đó để chúng ta kiểm soát được cái tiếng hú của nó, rồi chúng ta đưa ra các phương án. Thì khi mà chúng ta tháo máy ra, chúng ta mới quyết định được là cái bánh răng đấy so sánh các cái bánh răng nó có cái sự khác nhau như thế nào anh em nhé. Đó là một cách rất là hay. Rồi, xin chào Xuân Đương, rồi Hoàng Nguyễn Long, rồi xin chào Đại Trần. Anh cho em hỏi sao máy gặt còi báo xoắn bật, khóa điện kêu không tắc xoắn và cảm biến vẫn bình thường, kiểm tra cảm biến rồi. Còi báo xoắn bật kêu, nhưng mà bạn xem là cái đèn báo trên bảng táp lô nó có báo hay không. Cái còi nó kêu chung cho tất cả các cái vấn đề đó. Cái còi ở trên cái cánh cửa cái nước nó kêu chung cho tất cả các vấn đề, nhưng mà cái đèn nó có sáng hay không thì đó mới là điều quan trọng đó. Cái đèn mà sáng thì mới đúng là cái cảm biến khoan xoắn có vấn đề. Còn nếu cái đèn nó không sáng thì do là cái còi nó bị chập thôi. Mà Mạnh tin là vì là bạn nói là bật chìa khóa lên cái nó kêu rồi, thì đó là do cái dây điện của cái còi nó đang chập mát. Mà thường là cái dây điện của cái còi ấy nó chỉ đi qua chassis, nó xước một cái là nó sẽ kêu. Bởi vì sao vậy? Bởi vì là thưa với bạn là bạn bật chìa khóa là điện dương nó đã cấp đến cái còi rồi, nó chỉ chờ điện âm từ táp lô xuống cái là nó kêu thôi. Thì bạn xem là nó có bị chập chẹng ở đâu hay không nhá. Thì bạn chỉ cần rút bạn mở cái cánh cửa kết nước ra, bạn lần dây từ cái còi đi xuống qua gầm động cơ, thì nó thường Mạnh thấy là đâu đó nó sẽ chập cheng gần chỗ đấy, gần cái chỗ gầm động cơ ấy bạn nhé. Đại Trần nhé. Rồi, và nếu như mà cái đèn nhỏ có số 2 ở trên bảng táp lô nó sáng thì đó mới là do cái cảm biến khoan tắc xoắn. Xin chào Thuận Anh. Cách phân biệt động cơ 60 và 70 như thế nào? Bạn ơi, cách phân biệt động cơ 60 và 70 thì đơn giản, đó là chúng ta xem cái mặt máy của cái động cơ 70 thì sẽ không có kim sấy,
Còn động cơ 60 thì sẽ có kim sấy, kim sông máy đấy. Động cơ 60 sẽ có kim sông máy nhé. Rồi nếu như mà động cơ 60 ở động cơ trên mặt máy của nó mà nó có kim sông máy thì chắc chắn gọi là kim sấy nóng máy ấy, là DC60. Thì cái đó là cái phân biệt dễ nhất và chính xác nhất. Xin chào Nguyễn Chuẩn. Xin chào anh Nguyễn Chuẩn. Em ơi cho anh hỏi tí, lắp dây công tơ thì chỉ có tháo mỗi mặt đồng hồ ra thôi phải không em? Anh cảm ơn. Vâng ạ. Dây công tơ mét là dây cáp ấy, thì anh chỉ tháo mặt đồng hồ ra xong anh vặn ở dưới đây. Để cho anh xem, để cho anh em xem cái dây công tơ mét này. Đây, dây công tơ mét đây, nó như thế này đây. Đó, anh chỉ tháo mặt đồng hồ và anh vặn cái con ốc này ra thôi. Vặn ra là nó ra. Đây, đây là cái đường lắp vào phần động cơ đây. Đấy, còn đây là đường lắp vào phần đồng hồ này. Chúng ta chỉ cần vặn là nó ra và nó vào thôi, đơn giản vậy thôi. Xin chào Nam Bùi. Bơm thủy lực L128 có thay mới được không? Anh Nam Bùi ơi, có hoàn toàn thay mới được, có thay mới được. Xin chào Đào Văn. Máy DC70 mất điện tốc, cái gì? Mất điện tốc lỗ đề không chạy, để nguội đề chạy. Mất điện tắp lô ấy hả? Đề không chạy. Mất điện tắp lô đề chạy, đề không chạy mà để nguội lại chạy. Cái này chắc chắn là anh phải kiểm tra toàn bộ cái hệ thống từ cái cầu chì này. Đầu tiên về điện là luôn phải kiểm tra cái cầu chì, xong đó anh đề trực tiếp một phát anh nhá, anh đề trực tiếp một cái xem là nó có chạy không. Đó, nếu như nó chạy thì hệ thống đề hoàn toàn bình thường, mọi thứ dây điện bình thường. Nhưng mà nếu đề trực tiếp mà nó không chạy thì anh phải kiểm tra lại cái hệ thống dây điện cấp đến đề, nó nóng hoặc là nó như thế nào đó, nó lúc nó nóng nó có thể nó tiếp xúc không tốt, nó không cấp điện được điện. Nhưng mà đề trực tiếp nó chạy ấy, thì anh lại phải kiểm tra cái hệ thống cầu chì cũng như là ổ khóa, rồi các cái đặc biệt là cái chân cầu chì mà nó cấp điện chung cho cái hệ thống táp lô và hệ thống dơ le. Thế thì đơn giản thôi, anh sờ một tay vào cái con dơ le, xong đó một tay anh vặn khóa, một tay anh sờ vào dơ le đề số 1 ở trên cùng bên tay phải, anh một tay sờ vào đó, một tay anh vặn khóa. Rồi nếu con dơ le nó nảy thì tức là cái ổ khóa và cái hệ thống dơ le ok, nó chỉ là bị cái từ chân của dơ le xuống đến cái cục đề thôi anh nhá. Đó là cái cách kiểm tra của cái đề DC70. Rồi, xin chào Nông Thắng. Anh ơi, bên Kubota chỗ anh có phân phối dàn bóc mía không vậy, và giá cả sao anh biết không? Mình nghĩ là sẽ không có, hiện tại ở mình sẽ không có, mà một số đơn vị ngoài họ sẽ phân phối cái lô bóc mía đấy. Cái lô bóc mía đấy Mạnh chưa nắm được cái giá đấy, thì nếu như bạn cần thì bạn có thể nhắn tin cho Mạnh qua cái Zalo cũng như Facebook, thì Mạnh sẽ tìm hiểu cái giá và trả lời cho bạn. Xin chào Minh Phạm. Chú Mạnh cho anh hỏi dòng máy Janman Nhật bãi dòng US là hàng đỉnh nhất đúng không? Anh ơi, là hàng US thì tất nhiên nó là hàng nồi đồng cối đá rồi, nhưng mà chưa phải đỉnh nhất, cũng chưa phải đỉnh nhất anh nhé. Và Mạnh cũng có một cái góp ý cho anh em mà tìm mua máy bãi ấy. Thì cái tình trạng hiện tại nó mới là quan trọng, tình trạng hiện tại nó mới là quan trọng, nó mới quyết định được cái chất lượng của cái máy. Còn tất nhiên là dòng US nó là dòng nồi đồng rồi, có một số dòng nó cũng kinh điển, thế nhưng mà tình trạng hiện tại nó mới là quan trọng anh nhá. Rồi, xin chào Trọng Lâm. Cho em hỏi máy em tại sao đồng hồ báo nhiệt em
Đồng hồ báo nhiệt em mua nay đang gặt tự nhiên báo lên 95 độ, sau lên 100, lát sau vô bờ đổ lúa lại báo 120. Em hoang mang quá, sau ra chạy về 90 mấy là sao nhỉ? Bạn ơi, bạn kiểm tra ngay ở cái dưới chân của cái đồng hồ báo nhiệt cho mình. Dưới chân của nó có mấy cái con ốc vít đấy, bạn vặn chặt nó lại, kiểm tra kỹ dưới chân của cái đồng hồ, vặn chặt nó lại. Và cái rắc cắm điện có thể là nó lỏng, hoặc có thể là nó chạm đâu đó, nó làm cho cái đồng hồ nó lên lung tung vớ vẩn bạn nhé. Bạn chú ý theo dõi cái đồng hồ như thế là rất là tốt, rất là trân trọng cái nhiệt độ của cái máy, cũng như là theo dõi kỹ cái tình trạng của cái máy, như thế là rất là tốt. Và mình nghĩ là cái máy của bạn nó sẽ đang hoạt động, nó ổn định thôi. Nhưng bạn nhìn lại cái chân điện ở cái đồng hồ, và nếu như cái chân ok chặt chẽ thì bạn phải nghiêm túc làm sao đó kiểm tra tất cả các cái hệ thống thông gió, quạt gió, rồi lọc gió, tất cả những cái thứ liên quan đến gió và nước, để biết được tại sao cái máy tự dưng nó lại bị như vậy bạn nhé. Rồi, rất cảm ơn Trọng Lâm đã bình luận và nói lên bạn là một người rất là quan tâm, cũng như là theo dõi máy rất là kỹ, và hy vọng rằng anh em máy móc nông nghiệp cũng hết sức để ý đến tất cả những cái gì liên quan đến nhiệt. Nhiệt là cái hội tụ cuối cùng, là nơi cư trú cuối cùng của tất cả những cái loại lỗi hỏng hóc của máy móc. Bất cứ cái gì nó chuẩn bị hỏng nó cũng sinh nhiệt, kể cả cái motor nó định cháy nó cũng sinh nhiệt, rồi kể cả cái bơm nó định kém nó cũng sinh nhiệt, và kể cả cái động cơ nó có vấn đề nó cũng sinh nhiệt, đến cái van thủy lực nó có vấn đề nó cũng sinh nhiệt, cái xi lanh thủy lực hay bất cứ cái gì nó cũng sinh nhiệt, rồi nó bắt đầu mới hỏng, và nó bắt đầu hỏng thì bắt đầu sinh nhiệt bạn nhé. Rồi, xin chào Nacorun DC70 em đi bully 1 tấc 1 nhông cái gì trong hộp số, nhông trong hộp số từ 1426 em lên 1624, chạy có ok không? Thật ra là đã bully rồi ấy thì đừng có lên nhông nữa. Và Mạnh khuyến khích anh em là nên làm bully, chứ làm nhông nó nói thế nào nhỉ? Nó sẽ không hay cho hộp số, không hay cho cái hệ thống tiếp theo sau, mà chỉ nên là giảm bully đi thôi, để cho nó tăng cái tốc độ HRT lên, thì Mạnh tin là nó sẽ tốt hơn. Rồi, xin chào Tường 9B, xin chào Khải Vũ Quang. Cho mình hỏi động cơ của mình mới đi cân lại bơm cao áp về, nổ lại bị khói hơn trước là bị sao? Trời ơi, mới đi cân lại. Thế lúc anh đi cân bơm cao áp thì người ta nói anh thế nào? Động cơ nó có được hay không? Nó có vấn đề gì hay không? Cái bơm cao áp của anh nó có vấn đề gì không mà anh bơm xong rồi, anh cân bơm xong rồi nó lại khói hơn? Thế thì Mạnh tin là tất cả vấn đề là đang do cái bơm cao áp của anh. Có thể là anh chỉnh nó nhiều, nếu như cái bơm cao áp nó không sao ấy thì anh cái trường hợp này là anh đang chỉnh mở cửa dầu nhiều quá. Mở cửa dầu nhiều quá nên là suy ra là nó làm cho cái lượng bơm nhiên liệu vào trong cái động cơ lớn quá, nên là nó đốt không hết và nó sinh ra khói đen anh nhé. Thì hy vọng là như vậy thì nó mới bị cái tình trạng như của anh. Cân bơm xong nó về nó lại ra khói đen căng hơn, thì nó loanh quanh cái bơm thôi. Rồi, xin chào Đạt Blues. Anh Mạnh cho em hỏi DC70 Root với DC70 Thái nhập nguyên con có gì khác nhau không? Đạt Blues đây, Mạnh cho là nó không có gì khác nhau, bởi vì tất cả nó đều sản xuất ở một cái nhà máy đấy cả. Và ngoài ra thì
Nếu có thì nó cũng chỉ khác vài chi tiết về thép, gọi là nói thế nào thì người ta định vị ở cái Thái Lan thì một số các cái chi tiết nó khác, nhưng mà kích thước nó như nhau nhé. Ở Việt Nam thì một số cái chi tiết nó khác về cái độ bền hay là về thép hay về bất cứ cái gì đấy, nhưng mà Mạnh biết là hai cái con đấy đều cùng một nhà máy. Nhưng mà tất nhiên là Mạnh cho rằng là nó sẽ có một vài điểm khác nhau nhưng nó không lớn bạn nhé. Nên là nếu như mà bạn có ý định mà mua cái Blues hoặc là DC70 Thái thì bạn cảm thấy cái nào thích thì bạn mua thôi, chứ nó không có cái Mạnh không có đánh giá được. Nhưng mà chắc chắn là 70 Thái nó sẽ đắt hơn, vì là nó nhập qua các cái con đường khác nhau, một đường tiểu ngạch và một đường chính ngạch, thì nó sẽ có cái giá chênh nhau vài chục. Xin chào Văn Dương Lý, cho hỏi bộ cầu chì của DC75 DC35 bao nhiêu tiền? Cả bộ cầu chì của DC35 có 190.000 thôi anh Dương Văn Lý nhé, đã bao gồm phí vận chuyển. Xin chào Bền Mai, khi máy cày 4018 của em đạp chuyển hướng bị kêu roạc roạc là sao anh nhỉ? Nếu có hai trường hợp, một là bạn mà thay nhớt không chuẩn nó sẽ kêu, và nhiều anh em bị rồi, nên là cân nhắc lại nhớt. Còn nếu bạn thay nhớt chuẩn mà nó vẫn kêu thì thưa với bạn là cái bố hướng cũng như là cái bàn ép của bạn nó đang bị lệch hoặc là mòn. Nhưng mà tùy theo giờ thôi, cái máy những cái bố hướng mà nó nằm trong nhớt ấy, thưa anh em, là những cái bố hướng cũng như là phanh ấy mà nó nằm trong nhớt nó lâu mòn lắm, nó phải 4.000 giờ 3-4.000 giờ nó có mòn thì nó mới mòn, sử dụng nhiều, còn đâu nó kêu dọc dọc đấy thường là do nhớt đó. Rồi, xin chào Chữ Nguyễn, xin chào anh Chữ Nguyễn, xin chào DTD Vivo, cho em hỏi con máy John Deere 5040 người ta ghi dòng chữ 5040 có ý nghĩa như thế nào ạ? Em cảm ơn. Dòng chữ 5040 thì thưa anh em là có thêm chữ D nữa, chính xác là phải nói thêm chữ D nữa mới đúng. Thế thì người ta sẽ đọc là John Deere 5040. Cái số 5 đầu tiên ấy là nó sẽ đi cùng với chữ D, là dòng 5D. Dòng 5D thì tức là như thế nào? Nó giống như các cái dòng họ của con người mình ấy, cũng như là giống như là các cái định vị thiết kế cho các cái môi trường. Ví dụ như dòng 5D là nó cho nửa nước nửa khô, gọi là trung bình. Trung bình nửa nước nửa khô. Rồi các cái gọi là cái tiêu chuẩn thiết kế, hoặc là cho các cái thị trường nữa. Rồi tiếp tục chữ 040, ba cái số đấy, ba cái số 040 đấy là đọc cùng với nhau, tức là 40 mã lực, và gọi là ba số cuối đấy gọi là số hiển thị mã lực của máy, công suất máy. Ví dụ như có cái số là 120 tức là 120 mã lực, đó 040 tức là 040 mã lực đấy. Người ta để ba số như thế để cho mọi người biết là mã lực là 40 mã lực thôi, có vậy thôi ạ. Rồi xin chào Phong Lý, em cho anh hỏi 3036E John Deere của anh mua được một mùa rồi, nhưng đồng hồ có thay một lần rồi, nhưng giờ vẫn có hơi nước, làm cách nào để hết hơi nước em? Cái đồng hồ này của John Deere 3036 thì Mạnh cũng gặp cũng nhiều trường hợp là nó bị vô nước, nó bị hấp hơi nước. Thì về mặt cơ bản ấy là để mãi cho nó cũng hết, để mãi cho nó cũng hết, hoặc là để các cái bên dưới ấy, nó không bị ẩm ướt nữa thì nó cũng hết, và sau đó anh bơm keo vào các cái hệ thống vít với rắc điện
thì nó mới hết được. Còn để như thế thì rồi mãi nó chạy nó không hết, mà anh thấy là như thế. Nhưng mà có máy nó đúng là nó không hết, nó cứ mờ mờ thế, chạy rất là khó chịu. Thì chỉ có cách là tháo ra để lau cho nó sạch đi, rồi bơm lại cái đường keo trên cái gioăng của cái mặt đồng hồ thôi, chứ không chưa mạnh cũng chưa có cách gì để hết, chỉ để ngoài chuyện bơm keo cả. Xin chào Ngọc Hà, Mitsubishi MT48 xài có bền không? Nếu như mà tình trạng nó đang còn ngon thì bền thôi. Những cái máy đấy thật ra là cứ hỏi Mạnh là những cái máy của Nhật xài có bền không thì rất là khó nói. Nói bền thì nhớ may mà bạn mua cái máy mà tình trạng nó đang không tốt, nó không bền thì cũng không đúng. Mà nói không thì đâu đó nó cũng không đúng, vì là máy Nhật người ta làm ra một cái máy đâu có phải đơn giản đâu. Mà trong khi máy những cái loại đấy nó từ, thưa với anh em là Mạnh nói là những cái máy mà từ 30-40 mã lực trở lên thì người ta đã tính toán rất kỹ rồi, để cho anh em làm nó cũng đa chức năng. Nên là mua máy, xác định mua máy thì chúng ta nên xác định tìm những cái con mà nó trong tình trạng nó đang còn tốt. Hoặc nếu như mà chúng ta không xác định được thì để mà mua được máy ưng ấy, thì cứ ngầm vào những cái dòng mà nó đang thịnh hành trên thị trường. Đấy, Kubota, Yanmar rồi là an toàn nhất, mua đồ nó cũng dễ nữa. Bạn Ngọc Hà nhá. Rồi xin chào Tuấn Văn. Đình Mạnh ơi, cho tôi hỏi số tầng L126 tại sao chuyển tầng nó nặng? Anh ơi, L126 cũng như dòng L1 nó có một cái hộp chuyển tầng, nó có một cái hộp dích dắc chuyển tầng, thì cái hộp đấy nó hay bị bó nghẹt nên là nó nặng. Anh phải tháo được cả cái hộp dích dắc tròn tròn này ở bên hông, anh phải tháo ra được, anh vệ sinh các thứ thì nó mới nhẹ được. Và Mạnh cũng có làm một cái video tháo cái hộp đó ra trên máy L122 nhé. Nó giống hệt như là các cái máy khác, nó giống hệt như các cái dòng máy L1 thôi. Để anh tháo cái đó, anh xem cái video là cách xử lý nghẹt tần số của máy máy kéo L1 là anh sẽ thấy. Xin chào Phi Nguyễn Văn, cho hỏi máy Kubota và máy Yanmar máy nào tốt hơn vậy? Đang phân vân không biết mua máy 4018, 4518. Sao 4018 với 4518? 4518 thì gọi là 4508 thì 4018 đều của Kubota cả anh nhá. Còn anh phân vân giữa 4018 và 393 của Yanmar thì mình xin phép cho anh một cái lời tư vấn đơn giản như thế này. Nếu mà anh chọn một cái dòng gọi là thông dụng và nhiều người dùng, thông dụng và có số lượng rất là nhiều người dùng thì đó là 4018. Nhưng nếu mà anh chọn một cái dòng mà có cái động cơ cũng như là động cơ là tương đối là khỏe nhá, khỏe và hộp số êm, thì anh nên tìm đến 393 và hộp số nó sẽ êm hơn là 4018. Đó là cái về cơ bản khác nhau giữa hai cái máy. Còn về thông số nó giống nhau y hệt. Còn về lái thì 4018 sẽ là lái bán trợ lực, tức là qua cái bốt lái cơ đấy, trợ lực qua bốt thủy lực qua bốt lái cơ. Còn 393 thì trợ lực hoàn toàn bằng xi lanh. Rồi 393 là động cơ của Yanmar, còn 4018 động cơ của Kubota. Là hai cái đó là Mạnh cũng Mạnh thì Mạnh thích cái động cơ của Yanmar hơn anh nhá. Rồi xin chào Dòng Ca. Anh Mạnh cho em hỏi máy Kubota L2402 DT dùng nhớt hộp số loại nào tốt, và lúc khởi động máy ra khói đen có bị sao không anh? Xin cảm ơn. Dùng nhớt thì chúng ta nên dùng nhớt hai thành phần, người ta gọi là nhớt hộp số và thủy lực cùng hai trong một đấy.
gọi là nhớt hai tác dụng trong một thùng. Một loại đó là nhớt hộp số thủy lực là tốt nhất và có cái thông số thường là 75W80. Rồi thứ hai là lúc khởi động ra khói đen thì có bị sao không? Lúc khởi động ra khói đen thì chả có vấn đề gì cả. Nếu như khởi động xong nó không ra khói thì ok anh nhá. Còn quay lại câu chuyện nhớt thì anh có thể dùng nhớt Kubota, nhớt Janma, nhớt John Deere là một trong những cái loại nhớt mà nó gọi là chuyên dùng chính hãng cho máy nông nghiệp, và ba cái loại nhớt đây thì có thông số giống nhau, có thể dùng được cho nhau và nhá. Xin chào Hùng Nguyễn Khắc. Chú Mạnh, chú nói chú chụp hình cái gì rú ra. Anh Hùng dây điện thùng dầu cho anh mà không thấy chú. Ôi đúng rồi, cái này rất cảm ơn anh Hùng Nguyễn Khắc. Anh Hùng Nguyễn Khắc có máy 5018 bên Nông Cống, em nhớ rồi. Và anh có nhờ, em có hứa với anh là em chụp cái dây điện của cái thùng dầu, nhưng mà đúng là lu bu công việc rồi cũng quên mất. Rất cảm ơn anh đã nhắc, và Mạnh sẽ chụp cho anh, gửi Zalo cho anh vào trong ngày mai anh nhé. Rồi xin chào Duyên Bùi. Anh cho em hỏi máy cày mà chế dàn cồng lúa có ảnh hưởng đến bơm thủy lực hay phớt dàn phay không ạ? Chả ảnh hưởng gì cả, bạn chế thoải mái, nặng thoải mái, tự khắc nó không lên được thì nó không lên thôi. Mày nói nặng thoải mái ở đây là để bạn biết rằng là không phải cứ nặng mấy nó cũng lên được, nhưng mà có nặng bao nhiêu nó không lên được thì nó cũng không phá, bởi vì là người ta đã tính toán cái độ an toàn và nó có cái van an toàn rồi, nên là nặng quá thì nó không lên thôi, nó chả ảnh hưởng gì đến hòa bình của thế giới cả, nó chả ảnh hưởng gì đến cái tình trạng của nó cả, cái độ bền của nó. Bởi vì anh tưởng tượng này, khi mà anh đeo một cái dàn sới cho anh đi rất là nhanh, xong qua một con ổ gà anh nhỏ này uỳnh một cái dàn sới nó mới lên uỳnh một cái, nó còn nặng hơn gấp 2 lần anh nâng cái dàn sới nặng, nó giật mạnh như thế nó còn chả vấn đề gì. Hoặc là anh đang đi cày nha, nó đang vít xuống dưới đất mà anh đi vô nó hực một cái vô cái gốc của cái hòn đá, anh biết chuyện gì xảy ra, nó vít cái sừng trâu cũng như móc 3 điểm vít xuống, nó giật bực phản. Thế là nó đã có cái van an toàn và nó xả áp luôn, bảo vệ cái hệ thống phớt xi lanh. Thế thôi, nên là anh cứ yên tâm đi, không có vấn đề gì hết, cứ bơm căng, bơm tới tầm luôn. Nhưng mà cho anh một cái thông tin là thường các cái máy cày trung bình từ 50 mã lực trở xuống thì nó nâng được cỡ tại cái điểm móc ấy, nó nâng được khoảng 1 tấn trở xuống. Còn anh chế càng vươn ra xa thì nó càng lực nâng nó càng giảm đi, trọng lượng nó càng giảm đi anh nhá. Rồi, xin chào Hà Văn Triệu. Anh ơi, em muốn mua con máy cày bé khoảng 14 mã lực thì nên chọn Kubota hay Janma? Em cảm ơn. Nếu như mà bạn mua về để làm ruộng nước thì Mạnh khuyên bạn là không nên mua cái loại tầm cỡ đó. Còn nếu như bạn mua về để đi phun thuốc sâu, hay là đi chăm sóc mía, hay là đi chăm sóc vườn cây, đồi cỏ, rừng chè của bạn ấy, hoặc là chăm sóc nông trường nông trại của bạn thì bạn mua loại nào cũng được. Nhưng mà bạn đã mua để về để làm lúa, kể cả bạn làm ruộng lúa nhỏ, nhưng mà cái máy nó lội xuống nước thì nó phải đủ công suất nó mới chạy được. Tất nhiên là những cái máy nó vẫn chạy được nhưng không được mấy đâu, nó không ăn thua đâu. Nên là bạn xem xét lại, đã chơi ruộng nước là phải từ 30 mã lực trở lên, còn nếu không thì đừng có chơi. Chăm sóc thì bao nhiêu thì tùy bạn, Kubota hay Janma đều tốt. Còn đã làm ruộng nước thì phải tăng lên 30 mã lực, và đã chọn đến Kubota Janma rồi thì tùy theo sở thích của bạn.
đấy. Và tầm 40 mã lực thì đúng là tùy theo sở thích của bạn, con nào cũng được. Muốn êm thì chọn 393, còn muốn thông thường thì chọn 4018, vậy thôi ạ. Xin chào anh TD Vivo. Cho em hỏi máy John Deere hiện đại như vậy sao hơi nước vẫn vào mặt đồng hồ vậy? câu câu này không biết là hỏi thật hay là hỏi đểu. Không có cái máy nào là cái máy hoàn hảo cả, mình cho là như thế. Và không có máy nào là máy hiện đại. Máy John Deere không phải hiện đại, máy John Deere không hiện đại. Ví dụ như 3036 không phải là máy hiện đại, nó là một cái loại máy thiết kế bình thường như mọi cái máy khác, chứ nó đâu có John Deere. Đừng nói John Deere hiện đại, mà nhiều các cái hãng khác còn hiện đại hơn, tùy theo từng dòng thôi, tùy theo từng dòng. Tất nhiên là có những máy John Deere rất là hiện đại, nó tự động, nó đủ thứ. Những máy Kubota cũng tự động, máy Yanmar cũng tự động, nhiều máy khác tự động và rất hiện đại. Rồi, chứ không phải là nó tuyệt vời đỉnh cao hiện đại đấy không. Máy nào cũng sẽ có những cái sự cố nhất định, và chỉ đơn giản là chúng ta cố gắng tìm ra cái giải pháp để giải quyết cái sự cố đó thôi anh ạ. Chứ còn cái máy, nếu như mà anh hỏi một câu rất là thật lòng về máy John Deere hiện đại thì mình cho là cái câu nhận định này là hơi quá hơi quá về cái mã máy đấy. Chứ còn mình cũng không chê là nó không hiện đại, không hay là có hiện đại, nhưng mà tùy theo thiết kế từng dòng máy, chứ nó không phải hiện đại. Hiện đại đối với quan điểm của mình, hiện đại đây là điều khiển tự động, rồi các cái hệ thống thông số kỹ thuật của nó phải cực kỳ là tự động thì nó mới gọi là hiện đại. Hiện đại thì hai điện mà bằng điện này hoặc bằng điện hoặc bằng nhớt rất là nhiều thì mới gọi là hiện đại anh nhá. Những cái máy đời cũ nếu như mà nó có số nhớt, nó tự động, điện nhiều thì mạnh cho nó là hiện đại. Những cái máy sinh năm 86 rồi GL của Kubota, rồi F của Yanmar rồi các thứ, nó cũng rất hiện đại bởi vì nó tự động, nhưng mà hiện đại hải điện. Anh ơi, cái này mình nghĩ là anh cũng nên vui vẻ để tháo các cái mặt táp lô ra, chúng ta vệ sinh xong rồi bơm keo lại thì mình nghĩ nó mới được. Xin chào Lợi Ngô Văn. Anh Mạnh đổi lịch qua thứ sáu à? Vâng, anh Lợi Ngô Văn ơi, Mạnh thấy là nhiều anh em nói là thứ năm thì nó có cái gì nó giữa tuần, nên là anh em đang tập trung vào công việc rất là nhiều. Và bản thân Mạnh cũng thấy như thế. Mạnh cũng thứ năm cũng có nhiều việc lằng nhà lằng nhằng. Nhưng mà thứ sáu thì máu chảy về tim, nên là thứ sáu thì chắc chắn là qua thứ sáu là sẽ đến thứ bảy. Nếu không có gì thay đổi thì qua thứ sáu là sẽ đến thứ bảy. Nên là thứ bảy sẽ giữa tối thứ sáu và tối thứ bảy thì thường là mọi người sẽ lắng được ở tối thứ sáu hơn. Còn tối thứ bảy thì nó lại không hợp lý, bởi vì lúc đó là có lẽ là anh em cũng sẽ dành những cái thời gian để gặp mặt giao lưu hoặc là dành cho gia đình nhiều hơn. Thì Mạnh quyết định là đổi sang tối thứ sáu để cho dù là sẽ có một vài cái thông tin là anh em sẽ không nắm được, nhưng mà Mạnh tin là thời gian dài thì anh em sẽ thấy tối thứ sáu nó sẽ tốt hơn. Và cũng là một cái ngày mà trung bình của chúng ta ấy, là chúng ta tập trung được hơn. Cảm ơn Lợi Ngô Văn rất là nhiều. Xin chào Từ Đặng. Cho mình hỏi máy không ra dầu mà lại hao dầu máy là sao? Máy không ra dầu thì cứ nổ máy lên là nó, mày nghĩ là nổ máy lên là nó đốt dầu thôi, là nó hao thôi. Chứ không có cái máy nào mà lại không hao dầu cả, cứ làm là hao dầu thôi. Còn nếu như mà hao nhiều quá, nếu như hao nhiều quá một cách nghiêm túc thì bạn phải kiểm tra xem là nhớt có lên không.
Nếu như mà nhớt lên nhá là dầu nó đang bị rỉ, qua bơm quá và nó xuống bùng nhớt bạn nhé. Rồi xin chào Chamter 2. Chú cho anh hỏi máy Kubota M165 mở thêm cửa dầu chỗ nào ở bơm cao áp? Anh ơi, mở vít thứ hai, mở vít thứ hai và thứ ba của bơm cao áp thì sẽ được anh nhá. Vít thứ hai và vít thứ ba thì nói thế thì nó có thể tính từ trên xuống ấy, từ phía trên ấy, 1 2 3 thì anh mở cái vít thứ hai thứ ba mỗi thứ nửa vòng nữa. Rồi xin chào anh Nhật Vũ Hùng, chào Mạnh nhé, hôm nay anh em vào hơi muộn. Cảm ơn anh Nhật Vũ Hùng rất là nhiều. Rồi xin chào anh Nguyễn 0804 Tình. Heo dầu DC70 ở đâu cân được? Máy em cần cân mấy lần rồi mà về chạy được 1 tiếng là tuột ra khói. Ôi, thế thì bạn phải nói chung là như thế, đừng có đi cân nữa. Mà cho là đừng có đi cân, mua một cái con heo khác, có thể là heo bãi cũng được, nó còn đỡ hơn. Chứ trời kiểu đấy thì tiền đâu cho lại bạn nhé. Bởi vì là cân xong rồi thay lõi thì tùy theo tình trạng, tùy theo cái chất lượng của lõi thôi, lõi piston lông dơ thôi bạn nhé. Tốt nhất là mua một con heo khác, bãi cũng được, đang chạy còn ngon là được. Rồi xin chào anh Bền Nguyễn này, xin chào Trung Đỗ, bố Thành Đạt, Lê Cương, Cường Phan. Cái bên cái Dương Định, xin chào anh Dương Định, Hà Bích. Bên cái xin chào anh Việt An Nguyễn, Văn Thế, Thủ Lĩnh, Trần Công Thành, Đặng Bá Quý. Xin chào anh Hải Trần. Anh ơi, làm cái video đường điện 105 không ben chân đi anh. Đường điện 105 không ben chân. Thật ra là Mạnh nợ anh em rất nhiều các cái video và cũng nung nấu ấp ủ rất là nhiều video. Nhưng mà Mạnh sẽ cố gắng trong thời gian tới sẽ tập trung được nhiều thời gian hơn để làm video phục vụ cho anh em hiểu biết hơn về máy. Mạnh có rất nhiều các cái hệ thống về tài liệu về video rồi nhưng mà chưa dựng lên cho anh em xem được. Xin chào anh Dự Nguyễn. Anh Mạnh cho em hỏi 4508VN cày số 2, bừa số 2 nó có hại không em? Bừa số 3 nó chạy nhanh quá. Số mấy cũng được bạn ơi, không quan trọng đâu, quan trọng là nó thoát tải thoát máy, đừng có bị ì là được bạn nhá. Xin chào Từ Đặng, xin chào Văn Nghĩa, Ma Văn Nghĩa. Máy H850 có ga điện, có phải máy Trung Quốc sản xuất không? Đúng, cái máy H850 mà ga điện ấy, Mạnh thấy cũng có nhiều anh em dùng. Đây là nguyên nhân của những người mà không tìm hiểu kỹ xong rồi mua máy bất chấp. Đấy là máy của IH850 Pro, mua từ Trung Quốc, hàng cũ bãi, mua từ Trung Quốc mà bán lại đắt. Một số đại lý là ăn chơi là phát phạt, dám mua là dám bán, nên là Mạnh thấy nhiều anh em chơi cái IH850 Pro ấy, ga điện nhiều lắm là hỏng rồi, là có vấn đề rồi. Cái đó chính xác là xuất xứ từ Trung Quốc luôn. Còn Trung Quốc thì cũng không quan trọng, quan trọng là cái máy đó là khi mà anh em mua về là nó sẽ bị không có cái hệ thống đi cùng, vì nó nhiều điện quá, và khi anh em gặp trục trặc thì cực kỳ là vất vả. Chính vì thế nên là anh em phải cân nhắc rất kỹ. Nếu như mà đã mua cái máy đó rồi thì phải bảo vệ cái hệ thống điện rất kỹ, nhất là anh cu tí, để cho tránh trường hợp là mua về xong rồi chạy xong rồi hỏng hóc, rồi lúc tìm người sửa rất là khó vì nó phức tạp.
nha. Còn IH850 mới hoặc là của Việt Nam bây giờ, ở Việt Nam bây giờ là nó không có ga điện, nó tối giản của máy IH850 để cho anh em có thể chủ động được hơn. Chứ Mạnh thấy cái IH850 Pro ấy của tàu ấy là điện kinh lắm. Xin chào Phong Đoàn, bạn tư vấn cho mình với máy cày mình để guarantee thì có khói thừa nhiều, còn lúc ga lớn chạy thì nó ít, như thế thì theo Mạnh nên làm hơi lại chưa? Hơi thừa và quyết định làm hơi thì cũng nên xem là cái lượng tiêu hao gọi là hao hụt nhớt động cơ nó lớn hay không. Nếu hao hụt nhớt động cơ lớn thì nên làm lại, còn nếu hao hụt nhớt động cơ vừa chịu được, cũng như là cái sức khỏe của cái máy nó vẫn còn mạnh, vẫn còn dùng ok, thì anh chỉ cần thay nhớt thay lọc là ok anh nhé, không cần phải tốn tiền làm hơi làm cái gì cả. Tất nhiên là làm được thì tốt, nhưng mà chưa chắc đã làm xong đã ngon. Rồi, xin chào anh Chữ Nguyễn, Lợi Ngô Văn, Vĩnh Quỳnh, Tự Trần. Anh ơi, 3218 kéo được lưới cày mấy lưới vậy em? Cảm ơn anh. Tùy lưới anh ạ, có thể kéo được 6 lưới 7 lưới anh nhá, loại mỏng nhỏ. Rồi, xin chào anh Tuấn Phạm Quang, máy gặt DC70 mới khi gặt ruộng sụt cần tiến đẩy bơm tự đẩy lại là sao? Nếu như nó nặng quá thì nó sẽ đẩy lại anh ạ, nặng quá thì nó sẽ đẩy lại, thì có thể anh siết thêm một cái con ốc của cái cần tiến lùi vào cho nó chặt thêm một chút nữa để cho đỡ lỏng thì nó đỡ đẩy lại thôi. Chứ còn lúc mà nặng thì bất cứ cái máy nào nó cũng sẽ có cảm nhận thấy nó đẩy lại, nó dội cần lại, đó là biết là nó nặng lắm rồi. Anh Trưởng Nguyễn, chú chế hộ anh cái nắp ốc nhớt cầu trước lỗ thoát khí ngon lành vào nhé, anh cảm ơn chú nhiều. Lúc nào có alo cho anh nhé. Ok anh Trưởng Nguyễn nhé. Ok, xin chào Lộc Hà, anh Mạnh cho em hỏi hàng bãi nên mua dòng nào để kéo móc, chọn Isaki hay Mitsubishi MT hơn? Nếu như kéo móc nhé, Mạnh cho anh một lời khuyên, đó là chọn Shibura, thì hộp số rất là kinh khủng ngon. Và chọn cái dòng nào mà nó có nhiều số, ví dụ 18 số tiến, 18 số lùi đấy thì cũng được, để chọn được cái số đồng tốc nó tốt và có 4 số sới thì chọn càng tốt anh nhá. Chọn 4 số sới và 18 số tiến, 18 số lùi. Chọn cái số nào nhìn anh nhìn cái chỗ phần kéo móc ấy, nó hầm hố, nó ke, nó nồi đồng cối đá thì mới chơi được anh nhá. TV Vivo, anh ơi cho hỏi máy cày John Deere có đủ tiêu chuẩn làm nồi đồng cối đá không? Nếu như mà gọi nồi đồng cối đá về từ dòng máy 5D trở lên thì đó gọi là đồng đá cối vì cái số nó rất là bự, thịt nạc, nó giống như con trâu ấy. Đó, nó giống như con trâu ấy. Thì nhìn thấy là đã thấy nó nồi đồng cối đá rồi. Nhưng mà các cái dòng cho lúa như 3036 thì nó là dòng trung bình bình thường. Dòng bình thường thì nó mới đi lúa, nó mới thoát được. Rồi, xin chào Lợi Ngô Văn. Rồi Nhật Vũ Hùng. Rồi, xin chào anh Từ Đặng Văn mà rồi xin chào anh Cũ máy cũ cho em hỏi có hai loại máy gặt DC105X và DC105X HK, ký hiệu HK khác gì vậy anh? Anh của cái này Mạnh cũng chưa cập nhật thông tin, nên là có thể anh nhắn tin cho Mạnh qua Zalo đi, Mạnh sẽ tìm hiểu và trả lời anh qua Zalo nhé, để anh hiểu biết hơn.
và cũng là một cái đấy Mạnh sẽ tìm hiểu cho anh để Mạnh cũng hiểu hơn. Rồi, xin chào Bền Mai. Cảm ơn anh em Bền Mai rất là nhiều, những người có tâm như bạn để anh em làm ăn hiểu thêm. Cảm ơn anh, cảm ơn anh rất là nhiều. Rồi Mạnh sẽ xin phép là Mạnh trả lời một câu hỏi của anh Cương Phạm. Mạnh ơi, anh muốn chế ủi đầu cho con máy L124 thì chế độ bao nhiêu tiền vậy anh? Cảm ơn nhiều. Cái này thì anh nó chỉ là em nghĩ con L124 nó đã có cái công tắc điện của cái ben lệch rồi, ben nghiêng rồi. Anh lấy nhớt từ đó, anh lấy nhớt từ đó thôi. Xong đó anh lấy nhớt từ cái ben nghiêng đó, không dùng ben nghiêng nữa, cho sang cái ủi đầu, hoặc là anh chuyển qua cái khóa 3 chạc để anh đưa cho ben nghiêng và dùng cho cả ủi đầu luôn, thì Mạnh nghĩ là nó sẽ rất là rẻ. Và chỉ cần mua xi lanh, ví dụ như cái xi lanh này, cái xi lanh của KTM 2 đầu táo này là hành trình là 280, ti là 28, đường kính này 60 này, là rất là khỏe này, và tim là 50, thò ra là dài nhất là được 780, 78 phân, thì nó cũng đủ cho các cái máy từ 50 mã lực trở xuống là làm được cái ben lệch, xin lỗi, làm được cái ben ủi. Thì cái giá của cái này có 1.850.000 mới của KTM. Có van chống tụt luôn, van chống lút bất, nói chung là chúng ta đều phải dùng van chống lút. Rồi, anh Đặng Bá Quý cho em hỏi cách thay lá bố Janma AVK70. Thay lá bố Janma AVK70 anh cứ bóc ra anh thay bình thường thôi, nhưng nhớ lúc lắp vào thì khập cho nó xít mặt, rồi khập xít mặt nha, xong mới được siết ốc vào. Nếu như mà anh đấy nó chưa xít mặt, anh siết ốc rồi thì nó sẽ cong lá bố. Rồi, xin chào anh Mạnh, cũng xin phép là họ trả lời thêm một câu của bên anh em bên Facebook tí, vì đã về cuối chương trình rồi. Mạnh ơi, con máy L124 muốn rồi Phan Anh, tôi thấy nhiều bạn hay lên động cơ cho máy Kubota, ví dụ như L145 lên 2.7 có được không và có ảnh hưởng gì không? Thường là lên động cơ ấy mà chúng ta không chọn được cái động cơ với cái tốc độ đủ ấy, vừa phải ấy, thì chúng ta sẽ gặp cái trạng thái là ga nhỏ thì yếu, còn ga to thì thừa. Đó, nên là lên động cơ thì chúng ta phải xem cái tốc độ tối đa đoạt tải của động cơ nó bao nhiêu, thì chúng ta mới có thể làm được. Còn L145 lên L145 thường là 45 mã lực nó từng 2.2 hoặc 2.3, thì lên 2.7 thì cũng được, nhưng mà tốc độ của nó thưa anh em là nên để 2.400 vòng phút. Cái tốc độ đặt tua ấy, đặt tải ấy, là 2.400 vòng đến 2.600 vòng phút là tối đa, đừng có lấy cái động cơ cái tốc độ cao hơn thì nó mới đạt được. Còn nó sau khi đấy thì tất nhiên số má mọi thứ nó cũng hung hăng hơn, nó cũng sẽ nhanh già hơn, nhưng mà chúng ta bảo dưỡng dầu nhớt tốt thì nó cũng sẽ ok. Và thưa anh em, Mạnh cũng xin phép được đọc tất cả những anh em, tên những anh em mà đã gửi câu hỏi nhưng Mạnh chưa thì trả lời được. Thì đó là Thị Yên Lê, Từ Đặng, TV Vivo, Hà Anh, Cường Nguyễn, Thanh Tú TV, rất nhiều anh em luôn, Lê Thị Hạnh, Bền Mai, Thị Yến Phạm, Máy Nông nghiệp Việt Nam, Cà Phê, Duy Thiết, Khương Nguyễn, Hát, New TV, Ba Cường, Hải Lê, Khương Nguyễn, Tự Trần, Tùng Lê, Xuân Huy Trần và Khương Nguyễn.
rất cảm ơn những anh em đã gửi các cái câu hỏi về những buổi phát trực tiếp của Mạnh. Và thưa anh em là anh em hết sức thông cảm nếu như mà chưa nhận được câu trả lời của Mạnh. Và nếu anh em nào rất là cần thì có thể nhắn tin Zalo hoặc là điện thoại trực tiếp. Nếu như mỗi khi anh em cần chữa cháy thì có thể trực tiếp cho Mạnh qua số điện thoại 0904 987 558 hoặc 0398 490 986, tùy theo Vina hay là Viettel để tiện cho anh em, hoặc là Zalo của hai số đấy. Thì Zalo thì Mạnh không có khóa hay không có hạn chế, mà luôn luôn mở open để cho anh em có thể nhắn tin được, không cần phải kết bạn thì hãy nhắn tin nếu cần. Hoặc là anh em có thể truy cập vào các cái website kỹ thuật máy.vn để đọc các cái thông tin bài viết và xem các sơ đồ thao lắp cũng như là các cái bài viết liên tục ở trên cái website về kỹ thuật máy để làm chủ cái máy hơn. Và một lần nữa chúc anh em máy khỏe, người khỏe, làm việc vui vẻ và đạt năng suất cao. Mình xin phép được dừng video tại đây và chúc anh em một lần nữa buổi tối ngủ ngon, ngày mai làm việc xuôi xoát và luôn luôn yêu nghề máy và làm chủ được cái máy. Xin chào và hẹn gặp lại vào các video vào 8h30 tối thứ sáu hàng tuần. Cảm ơn anh em rất nhiều. Mình xin phép được dừng video tại đây.